đọc trong cái bài đó, ta có đọc thì đọc bài dài thì ở đó. Năm nay 73 tuổi, trí nhớ nó cũng kém nhưng vẫn vẫn nhớ. Tổ quốc của tình yêu, bằng tiếng khóc chào đời như súng nổ, tôi gọi tên tổ quốc lần đầu, lấy gió bất làm tá lót, người quấn cho tôi trong một đêm thâu. Tôi mở mắt đã thấy vầng trăng vỡ, gấu đã ăn hết nửa mảnh trăng trời. Gió mùa đông đập cửa hoài xin nút, thấy mẹ vội tóc bằng mồ hôi, thấy ngọn lửa bếp run trên củi ướt, cháy lem nhem một dáng dấp con người. Em nhờ bà mẹ tôi ngồi bên bếp để trông trời, trông đất du tôn. Tôi lớn như cỏ dại, như bông hoa nở chỗ vắng người. Con chim tu hú ơi, bài học đầu tiên về tổ quốc là con chim không có tổ bẻ nhờ. Em dìu dắt từng con cua con ấp để mang về làm nên thịt xương tôi. Mẹ ở lại với mái nhà rột nóc, ếch tháng ba kêu xót ruột người già. Mẹ khóc mùi hoa xoan cũng khóc, đêm đen từ kho bếp lạnh đen ra. Ôi tổ quốc, tiến tôi đi mẹ gục xuống hiên nhà. Tôi đã đến cùng em như vậy đó, viên đạn nào dành chỗ cho tôi. Đêm mơ thấy cái gì như sự chết, một bàn tay chìa ra ánh trăng, một gương mặt ngủ rồi tôi mới gặp, một bờ môi chưa có thật trên đời, một da thịt chưa phải là da thịt, một mùi hương ở chỗ có em ngồi. Bom ném xuống đầu tôi vỡ hết, ngọn lửa nào vờ chết trong cho. Em là lửa để tôi thành cho bếp, em hóa thành tổ quốc hút cam go. Ôi ngọn lửa mọc lên trong rừng sau kia, đã có thể ăn được lửa, tôi sẽ ăn hết cuộc chiến tranh này, để được thấy em một lần trước cửa, rồi quay về với cơn khát trên tay, rồi quay về làm một nấm đất mọc chen nhau trên tổ quốc đọa đầy. Em đây tôi không thể nào tin được, vầng trăng tròn thế. Ai đã giết con gấu kia ác độc, đòi lại nửa trăng cho mặt em rằm. Cái không thể tin được kia có phải là em ngồi trước mặt vẫn xa xăm, là cái phút tôi không còn thân xác, nhập vào em ở chỗ cỏ hoa nằm. Ôi sự sống chết rồi còn kinh ngạc, từ giọt lệ mẹ tôi đến phút em cười. Gió bất quất vào lưng trần tổ quốc, nỗi đau ơi em nhận đỡ thay người. Để ngã xuống tôi còn về kịp đích, hoa xoan hòa trong mắt mẹ rơi rơi. Tôi lại được sinh ra trên tổ quốc, đêm mẹ hoài thai hương cao thơm bao nhiêu. Hoa súng nở ngoài ao bí mật, tôi tập đi theo câu tấm cô kiều. Tôi được hụy vào câu ca dao lấm đất, tổ quốc là một chỗ đợi người yêu. Nếu phải đi trở lại tôi vẫn đi lối này, những cái đích là em tôi phải tới. Tôi bộn bề như núi như sông, em thu lại để tôi về một mối. Từ rồng tiên tôi đến với tiên rồng, từ cơn đói là trở về trận đói. Tổ quốc từng cắt ruột mẹ mùa đông, ôi chính vì em cho đời tôi linh ứng, chính được đi trở lại từ đầu, từ cái bọc máu hồng chăm chứng qua đoạn đường có vết chém mị trong, qua tất cả để còn em lộng lẫy. Chính vì tôi em đã bắt cầu kiều, cho dân tộc đi qua nghìn lửa cháy, em hóa thành tổ quốc của tình yêu. Xin hết.